Nếu như bạn từng thắc mắc vì sao giá trên TradingView và giá trên MT5 Xnet không giống nhau thì video này dành cho bạn. Có những lúc TradingView báo giá đã chạm vùng vào lệnh nhưng trên MT5 Xnet thì vẫn chưa hề khớp. Có khi thì ngược lại, TradingView chưa chạm stop loss nhưng mà lệnh trên MT5 Xnet thì đã bị đóng. Và từ đó một câu hỏi rất nhạy cảm bắt đầu xuất hiện trong đầu trader, liệu rằng sàn có đang vẽ nến hay giá trên MT5 Xnet đã bị can thiệp. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ nói rõ bản chất thực sự của sự lệch giá và vì sao cả TradingView và lẫn MT5 Xnet đều không sai. Và quan trọng nhất, trader chuyên nghiệp xử lý sự khác biệt này như thế nào mà không mất tiền oan. Nếu như bạn đang giao dịch trên Forex hoặc là vàng trên MT5 Xnet mà vẫn soi chart mỗi ngày trên TradingView thì đừng bỏ qua video này. Đây là channel Xtrading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Xtrading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với Xtrading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà Xtrading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Xtrading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh Xtrading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Để hiểu vì sao giá trên MT5 Xnet khác TradingView thì chúng ta phải quay về bản chất của thị trường. Đầu tiên là nhóm phi tập trung, chứng khoán như là Apple, Tesla, niêm yết trên sàn tập trung Nasdaq, Nike và có một mức giá chung. Giá trên TradingView và app giao dịch gần như là giống nhau, chỉ lệch do biên độ trễ của mạng. Nhưng mà Forex và vàng thì khác hoàn toàn, là thị trường OTC over time quarter, không có trên sàn trung tâm. Giá được hình thành từ giao dịch giữa các ngân hàng lớn như là JP Morgan, HSBC, Citi và mỗi ông tự báo giá mua bán cho nhau. Vì vậy không tồn tại một giá vàng duy nhất cho toàn thế giới. Bây giờ thì mình sẽ nói sâu hơn một chút giá trên MT5 Xnet đến từ đâu. Xnet lấy giá từ bể thanh khoản riêng, bao gồm nhiều liquidity provider, ngân hàng, tổ chức tài chính lớn. Giá các bạn thấy trên MT5 Xnet là giá thực thi, còn giá trên TradingView thì sao? Giá trên TradingView không phải là sàn, mà TradingView chỉ hiển thị dữ liệu giá từ nhiều nguồn khác nhau. Ví dụ như Onda là giá từ bể thanh khoản của Onda và FXCM là giá từ FXCM, Forex.com là giá từ Forex.com. IDC là dữ liệu tổng hợp trung bình, nguồn nhập hàng khác nhau, giá bán ra bắt buộc khác nhau. Trên vài bip hay là vài boy là chuyện hoàn toàn bình thường. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn xem giá ở trên TradingView nhé. Khi mà các bạn gõ từ khóa ví dụ như là XAUUSD, mã của vàng ở trên TradingView ấy, thì các bạn có thể thấy này, nó hiện ra một hàng loạt rất là nhiều mã vàng. Và các bạn có thể thấy nó sẽ cái phân vùng ra, ví dụ như là Onda, TVC, Forex.com, FXCM, FX Open, ICA và rất là nhiều mã vàng ở dưới nữa. Vậy thì đầu tiên chúng ta sẽ cùng tìm hiểu IDC là gì? Thì IDC là dữ liệu tổng hợp trung bình, không dùng để giao dịch mà chỉ mang tính chất tham khảo thôi. Vấn đề của rất nhiều trader Xnet là các bạn trade trên MT5 của Xnet nhưng lại soi chart ở trên OnDA hoặc là IDC trên TradingView, thì điều này nó sẽ mang lại một cái kết quả là nến OnDA rút chân nhưng nến ở trên MT5 Xnet thì đóng đặc, và TradingView sẽ chạm XL nhưng mà Xnet thì chưa chạm, hoặc là ngược lại. Có nghĩa là Xnet không vẽ nến, chỉ là thanh khoản tại thời điểm đó của hai bên khác nhau. Và mình có một cái lưu ý quan trọng cho mọi người là hiện tại thì Xnet đã có dữ liệu chủ ở trên TradingView, tuy nhiên thì vẫn có trễ nhẹ so với MT5 Xnet trực tiếp, vì MT5 là nơi khớp lệnh thật, MT5 luôn là chuẩn cuối cùng để chúng ta đặt lệnh. Vậy thì giải pháp để đồng bộ hóa thì trader chuyên nghiệp sẽ làm gì? Đây là phần quan trọng nhất của video. Thì chúng ta sẽ có những nguyên tắc sau. Quy tắc đầu tiên là TradingView thì dùng để vẽ, MT5 Xnet thì để nhìn giá. Ví dụ chúng ta sẽ vào trên TradingView, sau đó thì các bạn sẽ vẽ này, hỗ trợ, kháng cự và thêm các cái chỉ báo để chúng ta phân tích, nhận định xu hướng, vẽ trendline, xác định key level, supply and demand. Còn ở trên MT5 Xnet thì chúng ta sẽ quan sát giá thực và đặt entry SLTB ra quyết định cuối cùng. Các bạn đừng bao giờ đặt lệnh chỉ dựa vào giá ở trên TradingView nhé. Tiếp theo, quy tắc thứ hai là map giá, đừng ám ảnh bởi một con số. Ví dụ trên TradingView bạn đang thấy cái vùng hỗ trợ là khoảng tầm từ 5.000 đi, thì các bạn nên nhớ rằng đó là một vùng giá, không phải là một giá chết. Hỗ trợ là một vùng chứ không phải là cụ thể một giá. Cho nên khi mà sang MT5 của Xnet thì vùng giá đó có thể là 5.005 hay là 5.001. Vậy nên chúng ta hãy đặt lệnh theo giá ở trên MT5 Xnet, không phải là những cái con số ở trên TradingView. Và quy tắc thứ ba là trừ house bit and buffer.
Trader chuyên nghiệp thì luôn chừa biên an toàn SL cộng thêm vài boy và TB thì trừ hao split ra, tránh bị quét vì lệch giá nhỏ này, và đó là một cách để chúng ta quản trị rủi ro. Đến đây cuối video thì mình muốn anh em hiểu rõ một vấn đề rất là quan trọng. Sự khác biệt giữa giá của TradingView và MT5XNet không phải là lỗi, cũng không phải là sàn đang vẩy nến, và càng không phải là dấu hiệu gian lận, mà đó đơn giản là bản chất của thị trường Forex và vàng, một thị trường OTC phi tập trung. Mỗi sàn, mỗi tổ chức, mỗi bệ thanh khoản sẽ có một nguồn giá riêng, và giá trên MT5XNet là giá thực thi thật, nơi mà lệnh của bạn được khớp. Khi mà bạn thay đổi được tư duy này thì bạn sẽ không còn bị quét SL oan nữa, không còn bực bội vì giá thiếu chút nữa, và giao dịch sẽ bình thường, rõ ràng, kiểm soát hơn rất là nhiều. Nếu như bạn đang giao dịch trên MT5 của XNET thì hãy ưu tiên sử dụng nguồn giá chính của XNET trên TradingView để độ lệch thấp nhất và quá trình phân tích vào lệnh của bạn được đồng bộ và chính xác hơn. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích và giúp bạn hiểu đúng bản chất của thị trường thì đừng quên nhấn like, subscribe kênh XTrading. Chúc anh em giao dịch tỉnh táo, kỷ luật và tồn tại bền lâu với thị trường này nhé.